thơ thứ nhất của Phao-lô gửi cho người Tê-sa-lô-ni-ca. Tê-sa-lô-ni-ca thứ nhất, chương 1. Phao-lô, Sinh-văn và Ti-mô-thê gửi cho hội thánh ở thành Tê-sa-lô-ni-ca. Hội trong Đức Chúa Trời là Cha và trong Đức Chúa Giê-xu Christ, Chúa chúng ta. Nguyện xin ân điển và sự bình an ban cho anh em. Chúng tôi hằng vì anh em tạ ơn Đức Chúa Trời, thường nhắc đến anh em trong khi cầu nguyện. Vì trước mặt Đức Chúa Trời là Cha, chúng tôi nhớ mãi về công việc của đức tin anh em, công lao của lòng yêu thương anh em, sự bền đổ về sự trông cậy của anh em trong Đức Chúa Giê-xu Christ chúng ta. Hỡi anh em được Đức Chúa Trời yêu dấu, chúng tôi biết anh em là kẻ được lựa chọn, và đạo tin lành chúng tôi đã rao truyền cho anh em, không những bằng lời nói thôi, lại cũng bằng quyền phép, Đức Thánh Linh và sức mạnh của sự tin quyết nữa. Vì anh em biết rõ cách chúng tôi ở giữa anh em và lòng yêu thương đối với anh em là thế nào. Anh em cũng đã bắt chước tôi và bắt chước Chúa, lấy sự vui vẻ của Đức Thánh Linh mà tiếp nhận đạo giữa lúc nhiều sự khốn khó, đến nỗi anh em trở nên gương tốt cho hết thảy tín đồ ở xứ Macedoan và xứ A-chai. Vì đạo Chúa không những từ nơi anh em vang ra trong xứ Macedoan và A-chai thôi đâu, nhưng đức tin mà anh em có trong Đức Chúa Trời đã đồn khắp mọi nơi, đến nỗi chúng tôi không cần phải nói đến nữa. Và mọi người đều thuật lại thế nào anh em đã tiếp đãi chúng tôi và thế nào đã trở lại cùng Đức Chúa Trời, bỏ hình tượng đặng thờ Đức Chúa Trời hằng sống và chân thật, đặng chờ đợi con Ngài từ trên trời là Đức Chúa Giê-xu mà Ngài đã khiến từ kẻ chết sống lại, tức là đấng giải cứu chúng ta khỏi cơn thành nộ ngày sau. Lòng làng yên nghe lời kinh thánh Chúa soi dáng người, từng lời êm giúp lòng tôi luôn không mệt mỏi khi đêm về khuya. Ba lời Ngài ban cho ngập tràn ánh sáng, Ngài soi dẫn không lo sợ gì. Đời nhiều bon chen đầy tràn gian truân, con hãy gắng theo ta từng ngày. Hãy nhớ cất tiếng hát ca khen Ngài, cùng một lòng này vui tôn kính Ngài. Vui Giê-xu vào đời để cứu ai lầm than, và một ngày tươi mới lại đến. Khi một ngày trôi qua, lòng làng yên nghe lời kinh thánh Chúa soi dạng người, từng lời êm giúp lòng tôi không mệt mỏi khi đêm về khuya. Bao lời Ngài ban cho ngập tràn ánh sáng, Ngài soi dẫn không lo sợ gì. Đời nhiều bon chen đầy tràn gian truân, con hãy gắng theo ta từng ngày. Hãy nhớ cất tiếng hát ca khen Ngài, cùng một lòng này vui tôn kính Ngài. Vui Giê-xu vào đời để cứu ai lầm than, và một ngày tươi mới lại đến. Hân hoan chào nắng mới, một ngày ấm áp cùng với Chúa đi trên đường đời. Nào cùng tuyên giao về tình bao la của Thiên Chúa ban cho người. Hãy đến mau nhận Ngài. Thiên Chúa ban cho người, hãy đến mau nhận Ngài. Tình yêu Chúa ban cho người, hãy đến mau nhận Ngài. Na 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 na